Chào mừng bạn đến với series này, nơi chúng tôi sẽ hướng dẫn bạn cài đặt Python năm 2026 bằng VS Code và bắt đầu với pyPicoSDK, thư viện Python để điều khiển đầy đủ máy hiện sóng PicoScope. Trong phần mô tả bên dưới, chúng tôi có link đến từng tập và các chương trong mỗi video. Hôm nay, chúng ta sẽ bắt đầu từ đầu, cài đặt Python trên Windows, cùng với việc cài đặt và thiết lập VS Code với đầy đủ plugin cần thiết để lập trình Python dễ dàng nhất. Trước tiên, chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc cài đặt và kiểm tra Python trên máy tính. Được rồi, hãy bắt đầu cài đặt Python. Đầu tiên, chúng ta sẽ truy cập vào website Python và tải phiên bản Python mới nhất. Hiện tại, pyPicoSDK chỉ hỗ trợ Python 3.11, vì vậy chúng ta sẽ tải phiên bản mới nhất. Sau khi tải xong, bạn có thể chạy file tải đặt. Chúng ta sẽ dùng bản cài đặt độc lập thay vì Python Manager để tránh gây nhầm lẫn. Hãy nhớ tích chọn Add Python to Path và cài đặt với quyền admin. Vậy là cài đặt đã thành công. Để kiểm tra, chúng ta mở Command Prompt và gõ Python _ V để xem phiên bản Python. Điều đó xác nhận Python đã được cài đặt. Chúng ta cũng có thể chạy thử Python, ví dụ như 2 + 2. Kết quả là 4. Điều này xác nhận Python hoạt động bình thường. Vì chúng ta cần môi trường lập trình, chúng ta sẽ dùng VS Code. Có nhiều môi trường khác như Thorny, Notepad, PyCharm, nhưng VS Code miễn phí và có nhiều extension. Giờ hãy truy cập website VS Code. Đây là môi trường phát triển chính thức của Microsoft. Tải về và tiến hành cài đặt. Chấp nhận điều khoản và cài đặt mặc định. Sau khi cài xong, mở VS Code. Khi mở lần đầu, mình thường đổi terminal từ PowerShell sang Command Prompt. VS Code uses PowerShell as its default terminal, but what we're going to do is change it to Command Prompt. Để giống CMD của Windows. Mở terminal và gõ Python _ V. Bạn sẽ thấy phiên bản Python hiển thị. Vậy là đúng như mong muốn. Một extension quan trọng là Python extension. Ngoài ra còn có Pylons giúp điều hướng code. Cài Python extension và Pylons. Which is just one provided by Microsoft. So we'll install that. And then also we'll look for Pylons, which I think is now integrated. So, it's not. So now we look for Pylons. So this is automatically installing as it's part of the Python package. What you can also install is Pylint, and this will basically make sure that all of your Python scripts are consistent. Or you can install something called Flake, which is also an alternative to Pylint, but again, checks that your programming is consistent. So we won't install those for now, as that'll be a bit extra extensions that we don't need just yet. Giờ Python và Pylons đã cài xong. Tiếp theo, mở thư mục Project. Folder. So just go to our Projects tab and open a new folder. So we call this đặt tên My First Python. And then we'll select that folder. And then it'll open up a new tab. So we can just say we trust the authors of this Python because the authors are us, and we're going to create our first Python script.
tạo So file create a new file, call it main.pg main.py. You can call it whatever you like, and then we'll do và viết some code quick đơn giản Python. in ra So we'll just hello. print to console, and then we'll use quotations to write hello. Oh, we'll write hello, not Holly, world. So we'll save that, and then what we can do here is click the script, and then we và can chạy click file run trong Python terminal. file in terminal. And then Kết quả that's hiển just thị printed hello hello world to world. the terminal. Okay, Một điều another thing nữa I like là to do đổi phím is tắt. change the shortcut, especially when using Python. So Mặc usually when định you press F5 F5 chạy it will run debug. with debugging. But Nhưng just to ta run muốn a chạy quick nhanh Python nên script vào without cài any đặt debugging, và I gán want to be able to F5 use để F5 chạy as well. Python. So what we'll do is we'll go to our keyboard shortcuts that should be in preferences. So the shortcut will be F1, and then you have this little forward symbol, and then we'll type in shortcuts. And then we want to open our keyboard shortcuts. Now, if we type in run Python, so it'll be run Python in terminal, we have this little shortcut here. So what I'm going to do is rebind this one to F5, and then this will overwrite our existing shortcut. So now when I press F5 in main.py, it will quickly run it straight into the terminal, which is nice and quick. So we can just change this to hello world part 2, and then we can F5, and then it will run it straight to the terminal. Perfect. So that's installing Python. Tất So cả all of those tính năng features này so đến từ far are a Python feature extension. of the Python extension, allowing you to run in terminal and having all these little sections down here at the bottom, which we can talk through in another video. What PyLance allows you to do is go through functions quite easily and navigate throughout a Python interface. So to test that, we can create a function here. So we'll just do test function, and then we'll say print hello world again. And then down below, we'll add, we'll basically call that function, so test function. And then because of PyLance, it allows us to quickly get this type hint, and then you can either tab or click, and it will allow you to type the whole thing out. So we can bracket that out. Gọi lại bên dưới, dùng Ctrl cộng click để nhảy tới hàm, di chuột để xem định nghĩa, thêm tham số và mô tả, và PyLance sẽ hiển thị chúng. And that's great when you have multiple libraries, so you can keep diving through it and get to a function you're looking for, or to figure out why something isn't working. Another cool thing about PyLance is when you hover over stuff, it will tell you the definition and any doc strings that we might add. So you can see this test function doesn't have any arguments. So if we add some arguments in, for example, hello, or let's do foo, and then bar, and then if we hover over test function again, we'll see our variables here. So with PyLance, you can add so much more things. You can add type hints if this was an integer. You can add doc strings, hello world doc string, and then PyLance will be able to pick that up, and then when you hover over again, you'll see all that information we just added in. So that's the great thing about PyLance. It makes coding with Python a lot easier. You get type hints